Tiếp nối tập trước, vì hai chị em thể hiện tốt, mẹ họ Giang định thưởng cho một mẹ ra trò. Thiết trụ, Mạnh Nha. Hai đứa bay bước ra đây cho mẹ. Hai chị em bị tiếng gọi của mẹ làm cho giật mình. Chị ơi, có phải mẹ biết vụ tụi mình phá nhà kho rồi không? Không sao đâu, không sao đâu. Đừng có hoảng. Để tôi nghĩ xem, hai đứa cứ trụ đấy đi, bản Uông. Phải rút trước đây, cái mông chó này còn phải giữ để ăn Tết nữa. Nói xong Đại Hoàng lén lút chuồn ra phía sau. Hai chị em nhìn nhau ngơ ngác, trong lòng càng thêm hoang mang. Mạnh Nha à, em nghe chị nói này, chuyện lần này hơi lớn đấy. Tí nữa nếu mẹ có động thủ thật thì em cứ khóc thật to vào. Cứ bảo là do chị chủ mưu hết, nghe rõ chưa? Chị ơi. Vậy có sao không à? Nói đoạn Mạnh Nha ở khóc nức nở, nước mắt rơi lại chạ xuống đất. Mạnh Nha đừng khóc vội, trốn không thoát được đâu. Theo chị thấy, hay là mình thành khẩn để được khoan hồng. Mình cứ chủ động một chút, biết đâu mẹ sẽ nhẹ tay hơn. Vậy giờ mình làm sao ạ? Đi thôi. Mang đồ nghề ra đây. Chỉ thấy hai chị em rụt cổ, khiêng một chiếc ghế băng dài, đi ra ngoài. Chưa đợi mẹ họ Giang kịp phản ứng, hai đứa đã nằm cạnh nhau, chồng mông lên, nằm phục sẵn trên ghế. Mẹ ơi, mẹ ra tay đi ạ. Tụi con biết lỗi rồi, mẹ xử lý nhanh lên. Chưa cho tụi con hơi tàn là được ạ. Mẹ cứ đánh mạnh vào đi, miễn là đừng bắt tụi con nhịn cơm là được. Mẹ họ Giang nhìn mà đứng hình, nhìn chằm chằm hai chị em một hồi lâu mới hoàn hồn. Hai đứa bay đang diễn trò gì vậy? Mấy ngày không bị ăn đòn nên thấy nhớ hay sao hả? Còn tự mang cả đồ nghề ra nữa. Chị ơi, mẹ nói vậy là ý gì à? Sao mẹ vẫn chưa ra tay nhỉ? Có phải mẹ không định đánh tụi mình nữa không? Tính mẹ thế nào mà em còn không biết à? Đây chắc chắn là đang giả vờ ngây ngô thôi. Mẹ đợi tụi mình chịu không nổi rồi tự khai đấy. Lúc đó mẹ mới có cớ tác động vật lý nặng hơn. Mạnh Nha à, mình không được hoang mang nữa. Chủ động khai báo họa may còn bảo toàn được tính mạng. Mạnh Nha nghe xong liền sợ, một tiếng rồi khóc nấc lên. Mẹ ơi, con khai sạch hết rồi. Mẹ đừng nhìn con bằng ánh mắt đó nữa. Thật sự là khai sạch sành xanh luôn. Mẹ định cho các con ăn kẹo. Thế các con khai gì với mẹ hả? Cái nhà vệ sinh ở làng họ Triệu bên cạnh là do hai đứa con ném đồ chơi làm nổ đấy ạ. Bọn con vốn định trả thù cho đại tráng, không ngờ chuyện lại lớn thế này. Mẹ cứ tác động đi ạ. Mẹ họ Giang xách gói bánh đường. Giờ thì mẹ nghe rõ hết rồi, tốt lắm. Hai cái đồ danh con này, mẹ bảo sao mấy hôm nay ngoan thế? Hóa ra là các con chờ mẹ ở đây à? Hôm nay mẹ nhất định phải xử lý hai đứa cho ra bạ mới được. Để xem các con còn suốt ngày gây họa nữa không. Trong sân vang lên tiếng chửi đập bùm bốp. Ôi mẹ ơi, chẳng phải bảo thành khẩn được khoan hồng sao? Mẹ ơi, nhẹ tay thôi, mông con sắp nở hoa luôn rồi. Nửa tiếng sau, mẹ họ Giang đánh đến mệt lử, ngồi một bên thở hổn hển. Mạnh Nha sụt sịt cái mũi, lén la lén lút tiến lại gần mẹ. Mẹ ơi, mẹ bớt giận đi. Cái đó, tác động thì cũng xong rồi. Bánh đường mẹ mua có thể cho bọn con ăn không à? Cơn giận vừa nén xuống của mẹ lại bùng lên. Ăn, lúc nào cũng chỉ biết ăn thôi. Gây ra họa lớn thế này mà còn đòi ăn. Mẹ nhìn xem, kẹo mạch nha này để lâu dễ dính răng lắm. Bánh vừng mà nguội là hết giòn, nếu không ăn thì chẳng phải lãng phí lắm sao? Cầm đi, mau vào phòng mà ăn đi. Nhìn các con mà mẹ thấy đau lòng. À không, mẹ đau đầu. Hai chị em như được đại xá, ôm bọc kẹo chạy tót vào trong phòng. Thiết Trụ và Mạnh Nha đang ngồi khoanh chân trên giường, ăn uống ngon lành cực kỳ, quên sạch sành xanh trận đòn vừa nãy. Chị ơi,
Kẹo mạch nha này ngon thật đấy. Còn ngon hơn cả kẹo thỏ trắng luôn. Sướng rơn cả người, sướng quá đi thôi. Đại hoàng đứng một bên nhìn mà nước dãi chảy ròng ròng. Hai vị tổ tông nhỏ của tôi ơi, cho bàn câu một miếng với, biến ra chỗ khác chơi. Lúc này đứa nào chạy nhanh hơn thỏ hả? Chính là mày. Đại hoàng, mày quá là thiếu quân tử luôn. Lúc dầu sôi lửa bỏng lại bỏ mặc hai chị em ta. Cái bánh đường này không có phần của mày đâu, lần sau đi. Lần sau nếu mẹ mà xách gậy đuổi ra, bản Uông nhất định sẽ xông lên đầu tiên. Nếu bản Uông còn chạy nữa thì cứ để đời này. Tôi không ngửi thấy mùi thịt đầu heo nữa. Mạnh nha mủi lòng. Nhìn bộ dạng đáng thương đó của đại hoàng. Thôi được rồi, được rồi. Nể tình cậu đã thề độc, cho cậu một cái này. Lần sau còn dám chạy là cho cậu vào nồi hầm luôn. Cứ yên tâm đi. Bản Uông lần sau tuyệt đối không chạy. Đứa nào chạy là cuốn luôn. Chà chà chị ơi, chị bảo xem ngày tháng của tụi mình có phải còn sướng hơn cả bà chủ đất không? Tuy vừa rồi mẹ ra tay hơi nặng, nhưng đổi lại được bao nhiêu đồ ngon thế này. Cái mông này của tụi mình cũng coi như hy sinh xứng đáng rồi. Sướng thật. Sướng quá đi mà, đó là cái chắc rồi. Nếu không phải tụi mình khai nhanh, em là không có gì ăn đâu. Vẫn là chị thông minh nhất. Nếu không cái mông này của tụi mình không chỉ là làng bóng, mà là nở hoa luôn rồi. Giờ tụi mình có tiền có lương thực. Sau này ở cái làng họ Giang này, Giang Gia Quân chính là số 1, biết chưa hả? Hai người đang tán gẫu rôm rả. Đại tráng đột nhiên chạy vào. Đại tỷ, minh chủ. Không xong rồi, Triệu Cầu Sinh qua đây rồi. Đang ở gốc cây hoè lớn đầu làng thách thức kìa. Bảo là muốn tìm các cậu báo thù. Hai chị em nhìn nhau, trong lòng đều hơi run. Chị ơi, hay là tụi mình đừng ra ngoài nữa. Cái tên Triệu Cầu Sinh đó là đồ cứng đâu. Đầu óc đơn giản lắm. Tác động vật lý người ta không biết nặng nhẹ đâu. Cái thân hình nhỏ bé này của tụi mình không chịu nổi đâu. Thiết trụ trong lòng cũng hơi lo. Đột nhiên nảy ra ý hay. Sợ gì chứ? Chị vừa nhớ ra, bố mình hôm nay chẳng phải đang ở đầu làng sao? Đang xới đất ở mảnh ruộng đó mà. Ô, đúng rồi, bố ở ngay đó. Cho Triệu Cầu Sinh thêm 10 lá gan, hắn cũng không dám làm loạn đâu. Có bố chống lưng, hai chị em tức thì đầy tự tin. Hùng dũng oai vệ bước ra khỏi cửa, đi tới đầu làng. Quả nhiên thấy Triệu Cầu Sinh đang đứng đó chửi bới. Giang Thiết Trụ, Giang Mạnh Nha, hai đứa bay giúp. Đầu rùa rốt cuộc cũng chịu ra rồi. Cái hồ xì có phải do mấy người cho nổ không? Hôm đó tôi còn đang mặc cái quần mới. Hỏng hết rồi, đền cho tôi mau Triệu Cậu thắng. Anh ăn nói cho có lý chút đi. Ai thấy tụi tôi làm, không có bằng chứng đừng có mà ngậm máu phun người. Biết đâu là cái hồ xì đó nó nghĩ quẩn nên muốn thăng thiên thì sao? Đúng đó Triệu Cậu thắng, anh đừng có vu khống. Chắc chắn là cái hồ xì đó chê anh đi nặng thối quá. Chịu không nổi nên mới nổ tung đấy. Ngoài hai đứa bay ra, ai dám làm cái trò thất đức này? Có người thấy đại tráng lởn vởn quanh đó rồi. Thì sao nào? Đại tráng là đi dạo thôi. Ai cấm không được đi ngang qua đó hả Triệu Cầu thắng? Tôi nói cho anh biết, không bằng không chứng mà đến nhà là phạm pháp đó. Định đến kiếm chuyện hả? Mạnh Gia Quân tụi này không có chiều anh đâu. Tụi mày không biết sợ đúng không? Hôm nay tao phải cho hai đứa bay nằm bẹp, rồi mới đi mách lèo với mẹ tụi mày. Triệu Cầu thắng định ra tay, thì thoáng thấy từ xa có người đang nhìn chằm chằm. Nhìn kỹ lại thì đúng là bố Giang. Triệu Cầu thắng giật bắn cả mình, nhuệ khí lập tức giảm đi quá nửa. Hôm nay tôi chưa ăn no, không có sức chấp hai đứa. Chuyện này chưa xong đâu, cứ đợi đấy. Chị xem kìa, anh ta chạy còn nhanh hơn cả đại hoàng nữa.
Đại tráng, vất vả cho cậu đi đưa tin rồi, cho cậu ít đồ ngọt nè. Lúc này thấy Triệu Cầu Thắng lại lò dò quay lại. Giọng điệu đã mềm mỏng hơn nhiều. Này thiết trụ, tôi hỏi hai người, rốt cuộc mấy người lấy đâu ra nhiều tiền thế? Nào là mua bánh gạo, nào là ăn kẹo thỏ trắng nữa. Chẳng lẽ nhà họ Giang phát lên rồi? Thiết trụ và Mạnh Nha nhìn nhau một cái, lập tức hiểu ý đối phương. Triệu Cầu Thắng, nể tình hôm nay anh cũng biết điều. Đừng bảo là chị không dắt anh đi làm giàu. Hỏi anh nè, anh ăn thịt rồng bao giờ chưa? Thịt rồng? Anh lừa ai đấy? Rồng chẳng phải bay trên trời sao? Đó là đồ cho thần tiên. Người phàm ăn được chắc, trên trời là phi long. Nhưng còn một loại phúc thọ long nữa, biết không? Cái tên rồng phúc thọ này nghe qua là biết báu vật xịn rồi. Đúng thế, cậu nghĩ mà xem. Vừa có phúc lại vừa có thọ, lại không phải báu vật sao? Hôm nọ bọn tôi lén lút mò được mấy con, thế mà bị mẹ phát hiện đấy. Mẹ bảo cái đó để dành đồ lấy vàng. Triệu Cầu Thắng nghe xong mà nước miếng chảy ròng ròng. Tam Nha liền chạy về tập hợp đồng bọn. Đêm đó ở làng họ Triệu, phía hướng nhà Triệu Cầu Thắng, vang lên từng trận tiếng đập huỳnh huỵch và tiếng khóc lóc của Triệu Cầu Thắng. Lúc này Thiết Trụ và Mạnh Nha đang ngồi trên giường nhà họ Giang, đang ăn kẹo thỏ trắng cực kỳ sung sướng, quá là thỏa mãn. Nối tiếp tập trước. Sau khi hai chị em dùng thịt rồng lừa Triệu Cầu Thắng, ngày hôm sau ở trong sân, đang bàn bạc xem lát nữa nên đối phó với chị ấy thế nào. Tớ bảo này, tối qua Triệu Cầu Thắng về, nhà có bị tấn không nhỉ? Con phải hỏi à? Cái tính của lão đồ tể họ Triệu ấy, con khó ưa hơn cả mẹ mình nữa. Nhìn cái vẻ ngáo ngơ của Triệu Cầu Thắng xem, xách một xô ốc biêu vàng về bảo là thịt rồng. Cái đòn gánh thiến lợn của lão Triệu đó chắc chắn là vung đến mức để lại tàn ảnh luôn. Giờ tính sao đây? Chắc chắn lát nữa Triệu Cầu Thắng sẽ tới tính sổ. Với cái tính của tên ngốc đó, hắn sẽ tới dỡ luôn nóc nhà mình mất. Thiết Trụ cũng đang suy nghĩ về vấn đề này. Quỵt nợ thì sợ Triệu Cầu Thắng ăn vạ mà trốn đi, thì lại làm quân đoàn họ Mạnh mất khí chất. Hay là cho hắn uống thêm ít canh lực sĩ đi, cho hắn đi ngoài một trận, đảm bảo hắn không còn sức gây rắc rối. Không được đâu, tên ngốc đó vừa mới chịu thiệt, chắc chắn là không ra rồi. Mình phải đổi cách khác. Mạnh Nha, chị bảo này. Nghe chị nói xong, mắt Mạnh Nha bỗng lóe lên tia sáng cực kỳ danh ma. Vào buổi chiều, cổng nhà họ Giang bị một cú đá tung ra. Giang Thiết Trụ, Giang Mạnh Nha, hai cái đồ hại người này, mau cút ra đây cho tôi. Chẳng phải Cầu Thắng đây sao? Sao thế này? Định qua đây cảm ơn tụi tôi à? Tôi thèm vào mà tin cậu. Cái đó hoàn toàn không phải thịt rồng. Làm tôi đem về bị bố tôi tẩn cho một trận tơi bời. Bị xử cho một trận tơi bời. Hôm qua là ai mới nghe được nửa câu đã chạy mất hút nhỉ? Tụi này còn chưa nói hết câu mà. Tại cậu cứ cuống cuồng muốn đi phát tài cơ. Giờ bị ăn đòn rồi lại đổ thừa cho tụi này à? Cậu Xính bị chặn họng nên đứng hình luôn, mặt đỏ bừng bừng rồi gào lên. Thế các cậu cũng đâu có bảo đó là ốc biêu vàng. Cậu Xính nha, sở dĩ chỗ đó chưa phải là thịt rồng là vì thiếu bảo vật đó. Đúng rồi đấy, chưa có cái bóng để trấn giữ. Thế thịt rồng chẳng phải là mấy miếng ốc thôi sao? Cậu đúng là cầm đèn chạy trước ông Tô. Giờ lại quay sang trách chị em tụi này. Bảo vật cần cái bóng, các cậu lại định lừa tôi tiếp à? Hôm nay các cậu có nói gì cũng vô ích thôi. Mạnh Nha lúc này rút ra một cuốn sách thảo dược, lật trang này cho Triệu Cầu Xính xem. Cái thứ gì đây? Nhân cái gì vậy Triệu Cầu Xính? Đây gọi là nhân sâm. Đó là đại bảo vật đấy. Nhân sâm hả? Đúng rồi. Cậu có biết dạo trước trong làng mình có người tìm được nhân sâm không? Bán được khối tiền luôn.
Cái này thì tôi có nghe nói, chẳng lẽ người đó là... Chính là tôi với chị tìm thấy đấy. Cơn giận của Triệu Cầu Xính lập tức bay màu một nửa. Thế nó liên quan gì đến thịt rồng? Liên quan lớn luôn. Cuốn sách này toàn là bảo vật thôi. Chỉ cần gom đủ, đừng nói là kẹo thỏ trắng. Sau này bữa nào cậu cũng được ăn thịt rồng luôn. Ý các cậu là cái xô thịt rồng hôm qua của tôi. Là vì chưa phối với bảo vật này hả, Cầu Xính? Không phải, ý là vận may đã đến tận cửa rồi. Mà cậu lại không biết đường nắm lấy thôi. Nhưng mà Cầu Xính này, nhân sâm này không phải muốn tìm là thấy đâu. Nhưng nể tình cậu vừa bị ăn đòn xong, tụi này chỉ cho cậu một món bảo bối khác. Bảo bối gì? Đừng có bảo là thứ gì không có trong sách là tôi không tin đâu. Mạnh Nha chỉ vào trang có hạt ba đậu rồi nói, nhìn đi, trong sách có hẳn hoi nhé. Đây gọi là đậu xanh khổng lồ. Chỉ cần ăn một hạt vào thôi, sức mạnh sẽ trở nên vô biên, vật ngã được cả trâu luôn. Cậu không phải sợ bố đánh sao? Nếu cậu có được bảo vật này rồi ăn vào, đòn cánh của bố cậu mà quất vào người thì cũng chẳng khác gì gãi người đâu. Triệu Cầu Xính nghe xong mắt sáng rực lên. Chị Thiết Trụ, chị Mạnh Nha ơi, hai người đúng là chị ruột của em. Có thể cho em xin ít đậu thần lực này không? Bảo bối này đâu phải muốn cho là cho. Chị em ta cũng không còn nhiều đâu. Muốn phát tài thì phải tự mình ngộ lấy. Bọn ta còn phải vào nhà nghiên cứu bảo bối khác đây. Nói rồi Thiết Trụ và Mạnh Nha đi vào trong nhà. Triệu Cầu Xính lững thững đi ra ngoài cổng, nhưng ánh mắt lại liếc ngang liếc dọc. Bỗng nhiên nhìn thấy ở góc sân, ông, đây chẳng phải đậu thần lực trong sách nói sao? Triệu Cầu Xính vội vàng bốc một nắm lớn, bỏ vào túi quần rồi chạy mất hút. Thiết Trụ và Mạnh Nha ngẩng đầu nhìn nhau cười. Chị ơi, chị bảo anh ta ăn hết chỗ đó vào thì phải ngồi hồ xì mấy ngày, kệ hắn chứ. Dù sao mấy ngày tới tai và mình mày cũng được yên thân rồi. Tiếp tập trước. Sau khi hai chị em dùng đậu thần lực lừa Triệu Cầu Xính, Mạnh Nha đang chống mông nhỏ đếm nốt số tiền còn lại. Chị ơi, ngân khố của mình còn dư bao nhiêu tiền? Đếm đi đếm lại 3 lần rồi. Mua vào xong còn dư lại 11 tệ. Mạnh Nha, em có biết thế nào là cảm giác khủng hoảng không? Chị ơi, em không biết. Em chỉ biết cảm giác đói thôi, em chỉ biết ăn thôi. Mấy ngày tới mình phải lặp đại công để kiếm tiền. Nhưng mà chị ơi, ve sầu trong làng bị bắt gần hết rồi. Giờ lại còn kết oán với Triệu Cầu Xính nữa. Cũng không thể sang làng họ Triệu được. Thế thì chúng ta phải làm sao đây? Thiết Trụ suy nghĩ nửa ngày trời, vẫn chẳng nghĩ ra cái gì có thể kiếm được tiền. Thôi bỏ đi Mạnh Nha, chúng ta lại vào rừng sau núi dạo một vòng xem. Biết đâu lại đào được nhân sâm hay thứ gì đó. Lúc đó chị em mình sẽ đổi đời thành đại gia luôn. Mạnh Nha vừa nghe thấy hai chữ đại gia, nước miếng đã chảy ròng ròng. Ôi trời ơi, chị ơi. Thế mình đi mau thôi, đừng để bảo bối bị mấy con hồ ly trên núi thả mất. Nói là làm hai chị em dắt theo đại hoàng, hùng hổ tiến về phía sau núi. Chị ơi, sao em thấy cái rừng này hôm nay cứ lạ lạ thế nào ấy? Cứ có cảm giác lạnh sống lưng thế nào ấy. Sợ cái gì chứ? Có đại hoàng ở đây mà, em cứ nhìn xuống đất đi. Nhìn kỹ xem có bảo bối gì không. Hai chị em bận rộn nửa ngày, chẳng tìm thấy món bảo bối nào cả. Lại còn đi sâu vào tận rừng già. Đại hoàng, cái mũi chó của ngươi có phải hỏng rồi không? Ở đây ngoài mũi ra thì toàn lá mục. Đào đâu ra bảo bối chứ? Đại hoàng vừa định phản bác, đột nhiên sắc mặt biến đổi lớn. Không ổn, mau rút thôi, chỗ này không ổn. Đâu hả đại hoàng? Lúc này chỉ thấy từ trong rừng rậm phía trước, một vật khổng lồ đen xì lao thẳng ra. Toang rồi, là heo rừng già, chạy mau. Đại hoàng lập tức quay đầu vắt chân lên cổ chạy. Con nghe ra đó làm gì? Chạy đi.
Cái thứ này ít nhất cũng phải 100 cân. Nó mà đóng gói cả 3 đứa mình làm bữa trưa luôn đấy. Thiết trụ hét lên một tiếng. Kéo Mạnh Nha quay đầu chạy thục mạng. Hai chị em bị heo rừng đuổi chạy khắp núi. Cảnh tượng vô cùng thảm khốc. Sao nó cứ nhắm vào tụi mình mà đuổi thế? Đại Hoàng, lên chặn nó đi. Mạnh Nha, tập trung chút đi em. Ta lên đó để cho nó xỉa răng à? Đại Hoàng, đồ nhát gan, đừng có chỉ biết chạy thế. Cứu tụi em với, chị ơi. Mông em vẫn chưa hết sưng đâu. Em không muốn bị heo húc đâu. Con heo rừng vừa khịt khịt vừa đuổi theo sát nút. Đi đến đâu cây cối đổ rạp đến đó. Thiết trụ. Phía trước có cái hang, nhảy vào đi. Thiết trụ nhìn qua. Cái cửa hang tối om om. Trông có vẻ rất sâu. Thôi kệ, không quản được nhiều thế nữa. Thiết trụ kéo Mạnh Nha. Nhắm mắt nhảy tót vào trong hang. Chỉ nghe thấy 3 tiếng bịch trầm đục. Hai người một chó ngã nhào xuống đất. Ôi da, đau chết ta mất. Cái mông này sắp vỡ làm 8 mảnh rồi. Mạnh Nha. Xịt, đừng có lên tiếng. Con heo rừng vẫn ở trên kia kìa. Lần này tiêu đời thật rồi. Nhỡ trong này có con gấu nào thì 3 đứa mình vừa hay đủ làm bữa tiệc cho nó. Đại Hoàng, ngươi còn nói nhảm nữa. Ta sẽ ném ngươi ra ngoài cho heo rừng xỉa răng đấy. Chị ơi, tối hù thế này thì ra ngoài kiểu gì? Không sao đâu. Chúng ta cứ đi về phía trước xem, biết đâu lại có đường. Thế là hai chị em và một chú chó men theo chút ánh sáng yếu ớt đó, từng bước thấp bước cao tiến sâu vào trong hang. Thiết trụ càng nghĩ càng thấy tức. Tiện tay nhặt một hòn đá, con lợn rừng đáng ghét này. Chút nữa quay lại nhất định phải báo thù. Mạnh Nha thấy chị cầm một hòn đá, thế là cũng cúi xuống định nhặt đá to. Ái cha, nặng quá, chị nhìn này. Em nhặt được một thanh sắt lớn để xử lý con lợn rừng. Thiết trụ ghé sát lại nhìn. Mạnh Nha à, nhìn như một cục sắt ấy. Chị ơi, chút nữa ra ngoài mà gặp lại nó, em sẽ nhằm thẳng đầu nó mà phang một phát. Nhất định phải cho nó thấy ngàn sao lấp lánh luôn. 10 phút sau, hai chị em và chú chó cuối cùng cũng ra khỏi hang, chui ra từ con dốc ở đầu kia khu rừng già. Thiết trụ tung tung hòn đá trong tay, rồi lại nhìn cục sắt trong tay Mạnh Nha. Vung tay một cái. Đi, tìm con lợn đáng ghét đó báo thù nào. Ha ha, xem tôi có xử lý cái đầu nó không. Tiếp tập trước, hai chị em bị lợn rừng rượt chạy khắp núi. Giờ đã có đồ chơi trong tay chuẩn bị đi báo thù. Hai vị tổ tông ơi, mình định chọc vào gã to xác đó thật sao? Nhìn cái bản lĩnh của ông kìa. Chúng ta bao giờ thèm chịu thiệt như thế này chứ? Bị một con lợn rượt cho chui lùi khắp hang hốc. Chuyện này mà để người khác biết được thì sau này còn mặt mũi nào ở làng họ Giang nữa. Mạnh Nha, em thấy đúng không? Đúng vậy, em có gậy lớn nè. Chị có đá to, đảm bảo sẽ tác động cho con lợn đó như tử luôn. Được rồi, hai người là nhất. Nhưng nói trước nhé, nếu con lợn đó nổi điên, lúc chạy các người đừng có mà nắm đuôi tôi đấy. Đừng lôi thôi nữa, mau đi tìm đi. Tìm được sẽ tính công đầu cho ông. Thế là hai chị em dẫn theo Đại Hoàng đi tìm lợn rừng. Trên đường đi, hai chị em càng nói càng hăng. Vừa tìm vừa nổ, chị ơi chút nữa gặp nó, em sẽ phang thật mạnh vào đầu nó, cho nó biết tay mình, chắc chắn rồi. Thấy bảo bối này của chị chưa? Chút nữa chị vung một phát vào đầu nó, đảm bảo sẽ khiến nó lù lẫn không biết đường về luôn. Lúc đó chúng mình khiêng thịt lợn về làng. Thế mới gọi là ai phong chứ. Mạnh Nha nghĩ đến đống thịt là cười tít cả mắt. Ôi da chị ơi, đống thịt này đủ cho tụi mình ăn tới bao giờ cơ chứ? Trong nồi nhà mình ngày nào cũng sẽ có thịt thôi.
Sướng rơn cả người luôn. Thiết trụ, Mạnh Nha nhỏ tiếng thôi. Cái con to xác đó hình như ở trong bụi cỏ phía trước. Hai đứa nhìn kỹ lại. Chẳng phải sao, con lợn rừng đó đang ngủ say sưa. Hai chị em nhìn con lợn rừng, rồi lại nhìn vũ khí trong tay. Trong lòng bắt đầu thấy lo lo. Mạnh Nha này, cái con này, trông nó chắc chắn quá. Chị đoán chắc là đập không ngất được nó đâu. Lỡ mà đập không tỉnh thì còn đỡ. Chứ nếu làm nó nổi điên lên thì hai đứa mình hôm nay thành bữa tối cho nó mất. Trong lòng Mạnh Nha cũng run cầm cập, tay chân thì lính quính. Chị ơi, vậy giờ tính sao? Hay là nhân lúc nó chưa tỉnh, mình lén chuồn về đi. Mạnh Nha đừng hoảng. Không đập mất được thì cũng phải xả cơn giận này. Lúc nãy cái con này đuổi chúng ta chạy khắp núi. Em không muốn đập nó một trận cho bõ ghét sao? Con lợn béo này, nãy suýt chút nữa nó húc nát mông chị rồi. Làm chị ngã lộn nhào bao nhiêu lần. Chị ơi, lát nữa em sẽ dùng hết sức bình sinh để ném. Đập xong là mình chạy luôn, cho cái gã đen thui này tức chết. Đúng rồi đó. Mình lùi ra xa chút, đập xong là chạy ngay. Thế là hai chị em lùi ra thật xa, cầm tảng đá và cái gậy lớn trong tay, nhắm thẳng vào con lợn rừng. Mạnh Nha, chị đếm đến 3 thì mình cùng ném nhé. Dạ vâng chị. Em chuẩn bị rồi. Thiết trụ trong lòng hơi hồi hộp, trong cổ họng bật ra một tiếng. 3. Mạnh Nha còn chưa kịp phản ứng, viên đá của thiết trụ đã ném vút ra. Mạnh Nha thấy thế cũng vội ném gậy rồi chạy. Chạy mau lên Mạnh Nha ơi. Hai người một chó chẳng dám ngoảnh đầu lại, chạy thục mạng luôn. Đang chạy, đột nhiên có một tiếng nổ lớn. Tiếng động này làm hai chị em sợ khiếp vía. Thiết trụ sợ đến mức ngồi bệt xuống đất. Mạnh Nha hai tay ôm đầu co rúm lại, sốc đến mức văng cả nước mũi luôn. Đại Hoàng sợ đến nỗi nằm bẹp gì dưới đất không dám nhúc nhích. Chị ơi, vừa nãy là sấm sét hả chị? Chắc là thiên lôi hiển linh rồi đó. Thế chị em mình có quay lại xem không? Biết đâu con lợn đó bị sét đánh rồi. Tiện thể nhặt về luôn, chắc chắn phải xem rồi. Nếu sét mà đánh trúng con lợn rừng này, mà chị em mình nhặt được nó, thì dù chỉ còn mỗi cái đuôi lợn, tối nay mình cũng có thể thắng được một nồi mỡ. Đại Hoàng đừng giả vờ nữa, dậy mau dẫn đường đi. Nếu con lợn đó chưa đăng xuất hẳn, cậu lo mà lên bồi thêm vài miếng. Thiết trụ, cậu cũng coi trọng tôi quá rồi đó. Thế là hai chị em và một chú chó rung cầm cập đi ngược trở lại, đến khi bọn họ lèn về chỗ con lợn rừng lúc nãy. Tất cả đều ngớ người, thấy con lợn rừng toàn thân đen nhèm đã nằm sàn rồi. Mạnh Nha, nhà mình lần này hay rồi. Hình như sắp được ngửi mùi thịt thơm mỗi ngày rồi. Mạnh Nha thèm đến nỗi chảy cả nước miếng. Chu cha, sướng quá đi mất thôi. Nối tiếp tập trước, hai chị em đã xử đẹp con lợn rừng lớn. Ôi trời ơi! Chị ơi, nhiều thịt quá. Chị em mình ăn bao lâu cho hết đây? Em muốn để móng giò cho mẹ, tai lợn để bố nhắm rượu. Phải khen là hai đứa mình lập công lớn rồi. Lập công thì cũng phải khiêng về đã chứ. Nhìn cái thân hình nó kia, hai đứa mình cộng thêm Đại Hoàng, chắc là đến cái chân lợn cũng lôi không nổi. Hay mỗi đứa ngoạm vài miếng thịt rồi té cho lẹ. To xác thế này, lát nữa trời tối, mấy thứ không sạch sẽ trong rừng kéo đến, thì đừng hòng có đứa nào chạy thoát được. Biến đi. Thịt đã vào túi mình rồi, thì làm gì có chuyện để rơi mất được. Mạnh Nha, em với Đại Hoàng ở đây canh nhé. Chị về làng tìm bố đây. Chị ơi, em sợ con lợn này chưa đăng xuất hẳn lại sống dậy. Như tí nữa nó bật dậy cắn em thì sao? Sợ cái gì, có bản đại gia đây trấn giữ, đảm bảo không có chuyện gì đâu. Đại Hoàng,
Cậu có ổn không đó? Đừng có tí nữa sợ quá lại chui xuống đất nha. Coi thường ai đấy? Thiết trụ đi mau đi. Tí nữa trời tối là khó xoay sở lắm. Thiết trụ nghe xong cũng không trì hoãn, chạy biến một mạch về phía trong làng, để lại Mạnh Nha và Đại Hoàng. Hai cái đứa này đều là quân hàm ăn. Nhìn con lợn rừng mà chảy nước miếng. Đại Hoàng, cậu nói xem thịt lợn rừng này vị thế nào nhỉ? Thử chút là biết ngay thôi mà. Nhân lúc Thiết trụ không có ở đây, hai ta giúp chị ấy thử độc trước. Đại Hoàng nhắm thẳng cái móng giò cắn một miếng thật mạnh, ngay lập tức bị nảy lên thật cao. Đây mà là thịt cái nỗi gì? Đây rõ ràng là tảng đá bọc da lợn thì có. Răng của bồn câu sắp vỡ vụn hết rồi. Mạnh Nha thấy bộ dạng thê thảm của Đại Hoàng, sợ đến mức vội vàng rụt bàn tay nhỏ vào lòng. Thiết trụ vội vã chạy một mạch về làng, vừa vận động chúng bố họ Giang vừa đi làm đồng về. Thiết trụ, còn chạy nhanh thế làm gì? Mạnh Nha đâu? Bố ơi đừng hỏi nữa, mau mang gùi với dây thừng đi, ông Thiên Lôi hiển linh rồi. Đánh con lợn rừng bay màu rồi, khắp nơi toàn mùi thịt thơm. Bố họ Giang ngẩn người. Chẳng lẽ ông Thiên Lôi mở mắt rồi sao? Chuyên chọn cái con súc sinh này mà xử lý, hay lắm. Xử lý tuyệt lắm. Thiết trụ mau dẫn đường, tối nay nhà mình ăn tiệc thịt lợn. Bố cũng chẳng buồn nghĩ ngợi chuyện là thế nào, mang theo dây thừng thô rồi theo Thiết trụ lên núi. Khi đến nơi, bố họ Giang nhìn con lợn rừng đen thui mà ngớ người. Sét đánh chuẩn thật đấy bố ạ. Bố không biết lúc nãy nguy hiểm thế nào đâu. Trên trời vang một tiếng, lửa cháy ngút trời. Con súc sinh đen thui này đến một tiếng cũng không kịp kêu, đã thành ra cái bộ dạng thảm hại này rồi đó. Chắc chắn là ông Thiên Lôi thấy nhà mình vất vả quá, nên mới gửi thịt tới cho đầy bố. Bố nói xem đây có tính là lập công lớn không? Bố họ Giang lúc này đầu óc toàn là thịt, đâu có rảnh mà quan tâm hai chị em nói gì. Phải, công lớn, lập công lớn rồi, mau lên. Chúng ta phải nhanh chóng mang nó về, chắc chắn sẽ làm mẹ con giật mình cho xem. Hai bố con hợp lực, tốn bao nhiêu sức lực, cuối cùng trước khi trời tối hẳn đã kéo được con lợn này về sân nhà họ Giang. Mẹ họ Giang nghe thấy động tĩnh liền ra xem, sợ bay màu luôn. Trời đất ơi, Lôi ở đâu ra cái thứ đen thui thế này? Sao lại thành ra cái dạng này rồi? Mạnh Nha vội vàng muốn lập công, khuôn mặt nhỏ nhắn đỏ bừng reo lên. Mẹ ơi, cái này bị sét đánh nên tụi con nhặt được đó. Mẹ ơi, đây là Lôi công hạ phàm tặng thịt lợn cho nhà mình đó. Tối nay mình cho vào nồi hầm luôn, đảm bảo là ngon rụng răng luôn. Mẹ họ Giang nhìn hai chị em vẻ mặt đắc ý, sắc mặt xa sầm xuống. Hai đứa nói thật cho mẹ biết, ra nói dối thì tối nay vứt hết thịt đi, đừng hòng ai được ăn. Mạnh Nha nghe thịt sắp bị vứt, thế thì hỏng bét rồi. Mẹ ơi đừng vứt, là do con nhặt được một cục sắt. Ném đi là nó nổ đùng một tiếng, chị nói. Đó là pháp bảo của Lôi công, cục sắt đó. Ném ra là nổ tung. Bố họ Giang và mẹ họ Giang nhìn nhau, trong lòng vừa kinh ngạc vừa sợ hãi. Nhưng ngay sau đó, nỗi sợ biến thành cơn thịnh nộ ngút trời. Mẹ họ Giang vừa lấy cái chổi sau cửa. Bố họ Giang rút tẩu thuốc ra, tiến về phía hai chị em. Xong đời rồi Mạnh Nha, mông tụi mình chắc lại sắp nát rồi. Mạnh Nha à, cái mông của chúng ta chắc lại không giữ nổi rồi. Tại sao vậy chị? Chẳng phải tụi mình lập công lớn sao? Lập công lớn? Hai cái đồ nhãi danh này có biết đó là cái gì không? Thứ đó suýt tiện các con đi gặp Diêm Vương, để mà kết nghĩa anh em luôn rồi đấy hả? Mẹ ơi đừng đánh mà. Cục sắt đó sáng lấp lánh, chị bảo là của Lôi công đánh rơi. Con cứ tưởng là bảo bối. Con dám bảo là bảo bối à? Nếu cái thứ đó nổ trên tay thì hôm nay mẹ phải tiễn các con ra đi rồi. Mẹ không thể nuông chiều các con được nữa. Hôm nay không đánh cho mông các con nở hoa thì các con không biết thế nào là lễ độ đâu.
nằm xuống cho mẹ. Đúng lúc này, một hồi đập cửa dồn dập vang lên. Vợ chồng nhà họ Giang mở cửa. Đừng có trốn bên trong, tôi ngửi thấy mùi thơm rồi. Là chú Lưu đầu to. Lão già này mũi còn thính hơn cả đại hoàng. Chị dâu à, đừng trốn nữa, lúc nãy bọn tôi thấy hết rồi. Nếu chị không mở cửa, bọn tôi đi gọi bí thư đấy. Món nợ này cứ ghi lại đã. Quay lại tính sổ với hai đứa sau. Bố họ Giang nhíu mày. Mặt tối sầm lại đi ra mở cửa. Chú Lưu đầu to và thím Vương, hai người lén lút bước vào trong. Liếc mắt đã thấy con lợn rừng lớn trong sân. Nhà chị Giang này, giác ngộ của mọi người kém quá. Đồ rừng trên núi là tài sản của tập thể. Chị không báo cáo đại hội, cũng không nộp công xưởng, tự đóng cửa định ăn mảnh hay gì hả? Bán nhân sâm, phát tài rồi là không coi tập thể ra gì nữa hả? Đúng đó, thế này thì quá đáng quá. Chuyện này mà để bí thư biết thì hừ hừ. Không chừng phải mở cuộc họp phê bình đấy. Bố họ Giang cả đời thật thà chất phác. Sợ nhất là bị đem ra phê bình đấu tố. Mẹ họ Giang cười lạnh định lên tiếng. Thiết chủ đã nhanh nhảu bước lên trước. Chú Lưu, thím Vương. Kìa sao hai người nói vậy, bố cháu thật thà. Ăn nói vụng về nhưng thịt này chắc chắn có phần hai người. Cùng làng cùng xóm ai lại đi ăn một mình bao giờ. Vẫn là thiết chủ hiểu chuyện. Đã vậy thì giờ tôi sẽ hai cái chân mang về luôn. Chỗ còn lại tùy nhà chị tính. Ơ kìa chú. Chú Lưu ơi, không được đâu ạ. Chú nhìn con lợn này xem. Nó vẫn còn đen thui như than ấy. Đúng đây chú Lưu. Da lợn này cứng như đá vậy. Lúc nãy đại hoàng muốn cắn thử một miếng. Kết quả là suýt gãy cả răng cửa luôn. Giờ nó vẫn đang nằm khóc ở đống củi kìa. Lưu đầu to vô thức xoa xoa má mình. Trong lòng thầm nghĩ cũng phải. Đen thui thế này mang về còn phải làm cả đêm. Chú Lưu, thím Vương, hai người yên tâm, đêm nay nhà cháu làm xuyên đêm. Rửa thịt sạch bong sáng bóng, sáng sớm mai cháu sẽ lấy phần thịt béo nhất ở hai chân sau. Thái sẵn rồi mang sang tận nhà cho hai người. Đúng vậy ạ. Thịt mang sang ngày mai, đảm bảo rửa trắng treo sạch sẽ. Cho hai người ăn đến chảy cả mỡ ra luôn. Giờ thì ngon hơn trước nhiều rồi. Lưu đầu to và thím Vương nhìn nhau một cái, rồi nhỏ giọng lầm bầm. Nếu chúng dám quỵt nợ thì sáng mai lên đội sản xuất cũng chưa muộn. Dù sao thóp cũng đang nằm trong tay mình. Giờ mang về đúng là không ăn nổi thật. Hay là đợi sáng mai ăn đồ làm sẵn đi, thiết trụ. Chú tin cháu lần này đấy. Sáng sớm mai, nếu chú mà không thấy thịt thì chú sẽ đến gõ thẳng cửa nhà bí thư đấy. Chú cứ yên tâm. Chú cứ về nhà đun sẵn nước rồi đợi đi. Hai người đó lấm la lấm lét chuồn khỏi sân. Ngay cả cửa cũng quên khép lại, cho hai ông thần này đi khỏi. Mạnh Nha và thiết trụ tức muốn nổ đom đóm mắt. Mạnh Nha, đi tìm số đậu xanh còn lại của chúng ta ra đây. Đem hai cái đùi sau đó ngâm một đêm cho chị, để mai cho họ ăn cho đã đời. Dạ chị. Dám cướp thịt nhà mình này, cho họ đi ngoài đến mức không kịp mặc quần luôn. Trời đất ơi bà nó kia. Không quản sao, lỡ ăn vào có chuyện gì thì khổ. Mẹ họ Giang cũng chẳng phải hạng vừa đâu. Bình thường bà ấy không động đến ai nếu không ai động đến mình. Nhưng một khi đã chọc giận bà ấy chửi cho đến mức mồ mả tổ tiên bốc khói luôn. Điểm này thì thiết trụ được di truyền hoàn toàn. Quản cái gì mà quản. Có chuyện gì được mà lo. Lúc cái lão Lưu đầu to đó cướp thịt, có thể lão sợ tôi không vui đâu. Giờ lại sợ lão bị đau bụng sao? Mơ đi, không cho lão Tào Tháo đuổi 3 ngày 3 đêm thì tôi nuốt không trôi cục tức này. Mẹ họ Giang càng nói càng tức. Hai đứa đi nhóm lửa đi, đích thân bà đây sẽ nấu. Thiết trụ và Mạnh Nha nhìn nhau, lập tức hò reo. Mẹ uy vũ quá. Tiết tập trước, Lưu đầu to đến vòi thịt lợn rừng.
Mẹ họ Giang đích thân nấu canh sủ, sáng sớm tinh mơ. Thiết Trụ và Mạnh Nha đã mang sang cho Lưu Đầu To. Chú Lưu dậy sớm quá, chúng cháu mang thịt sang cho chú đây. Lưu Đầu To vừa mở cửa, mắt đã sáng rực lên, ái chà Thiết Trụ. Coi như bố mẹ cháu biết điều, thịt này nhìn ngon đấy. Nhưng sao nhìn hơi đen thế nhỉ? Đây là thịt mẹ cháu ướp theo công thức gia truyền đấy. Mẹ cháu bảo để chú hạ hỏa, thấm vị lắm luôn. Đúng là đồ xịn, chu đáo đấy. Được rồi, hai đứa về đi thôi. Để chú gọi thím dậy thu hoạch luôn. Sáng sớm là phải hầm ngay mới ngon. Nhìn thấy chú Lưu Đầu To đóng cửa lại, hai chị em bịt miệng cười thầm rồi chạy về nhà. Cả hai ngồi trong sân nghe ngóng động tĩnh nhà bên. Kết quả chưa đợi được chú Lưu Đầu To, mà lại đợi được đồ tể họ Triệu. Họ Giang kia, cút ra đây cho ta. Ông phát điên cái gì thế? Sáng sớm đã đến phá nhà tôi à? Còn có vương pháp gì không hả? Tao chính là vương pháp đây. Pháp cái gì? Hai đứa danh con nhà mày làm hại con trai tao thê thảm, không đền tiền thì lão tử sẽ giở cái nhà nát này của mày luôn. Chuyện này là sao chứ? Con gái tôi làm gì hại thằng cẩu xính nhà ông? Đồ tể Triệu túm cổ thằng cẩu xính kéo tới, chỉ vào mông nó mà mắng. Nhìn xem, nó đi ngoài 2 ngày nay đến kiệt sức rồi. Là do ăn đậu thần lực của con gái mày đấy. Thiết Trụ chống nạnh, chỉ vào mũi thằng cẩu xính mà mắng. Anh đừng có mà ngậm máu phun người. Ai cho anh ăn hả? Là do cái tay cái chân anh không sạch sẽ. Đứa danh con này nói gì, có giỏi nói lại xem. Tôi và Mạnh Nha đang phơi đậu trong sân, là để chữa bệnh cho đại hoàng đấy. Cẩu xính đi ngang qua cứ nhất định hỏi là cái gì. Tụi tôi mới bảo đó là đậu thần lực, ăn vào sẽ có sức mạnh, là trêu anh ta thôi. Ai ngờ cái tay cái chân anh ta không sạch sẽ. Thừa lúc tôi và Mạnh Nha vào nhà uống nước, đã lén lút lẻn vào bốc một nắm rồi chạy mất. Chính là mày, chính là mày. Đó là thuốc nhuận chàng cho đại hoàng đi ngoài. Anh ta cứ đòi ăn trộm thì trách được ai? Có trách thì trách anh ta còn tham ăn hơn chó. Dân làng đứng xem xung quanh nghe xong, lập tức cười ồ lên. Hóa ra là trộm gà không thành còn mất nắm gạo. Thằng cẩu xính này đúng là danh xứng với thực, đi tranh đồ ăn với cả chó. Đồ tể Triệu nhìn cẩu xính đang chột dạ, tức đến nghẹn họng. Dù sao cũng ăn ở nhà mày mà bệnh, đền tiền mau. Nếu không hôm nay tao dỡ nhà mày. Hai bên đang ở thế giằng co, căng thẳng tột độ. Trận đại chiến sắp sửa bùng nổ. Ngay lúc này, Lưu Đầu To đang đứng ở vị trí đầu tiên trong đám đông. Một tay vừa xỉa răng, vừa hạ hê nhìn gia đình họ Giang gặp nạn. Phải đền tiền, nhất định phải đền tiền. Anh Triệu nói đúng đấy. Bỗng nhiên sắc mặt ông ta biến đổi, trong bụng phát ra một tiếng động cực lớn. Ái cha, nhường đường chút đi. Tôi không xong rồi. Nhưng người xem náo nhiệt vây kín lớp trong lớp ngoài, căn bản không chen ra ngoài được. Đừng có chen. Đang xem kịch mà, Lưu Đầu To ông đừng có phá đám. Triệu Mổ Lợn đang lúc bực bội, thấy Lưu Đầu To làm vướng mắt, tiện tay đẩy mạnh ông ta một cái, cút ra chỗ khác. Lưu Đầu To ngã bệt xuống đất. Lần này thì cầu thắt của ông ta hoàn toàn đầu hàng. Lưu Đầu To, ông cái đồ. Thế này là cho ra quần luôn rồi à? Lưu Đầu To lúc này tuyệt vọng nhìn lên bầu trời. Xong rồi, phen này hết mặt mũi nhìn dân làng nữa. Triệu Cẩu Thắng đang được Triệu Mổ Lợn bế trong lòng nghe thấy tiếng động đó, cứ như là nghe thấy tiếng kèn xung trận. Bố ơi, thả con xuống, con không nhịn được nữa, con muốn đi vệ sinh. Ông ta cúi đầu nhìn xuống, cả người đờ ra. Tránh ra, tránh hết ra. Triệu Mổ Lợn cũng không màng đòi tiền nữa, thậm chí suýt chút nữa ném luôn cả con trai đang bế đi. Ông ta vừa kêu thảm thiết lao ra ngoài sân. Dân làng xung quanh đang xem náo nhiệt giờ ai nấy đều bịt mũi, chạy trối chết ra phía ngoài, sợ bị dính phải dù chỉ một chút. Thiết Trụ và Mạnh Nha cười không đứng thẳng nổi. Chị ơi,
Triệu Cổ thắng đỉnh quá, lập đại công rồi. Phun một phát làm bồ nó chạy mất dép luôn. Cái này gọi là cha con cùng ra trận. Đi nặng có nhau mới là anh em. Đúng là chỉ có nhà họ Triệu bọn họ mới có thể ra tay với người nhà mình tàn nhẫn thế. Ha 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 ha. Chị ơi, buồn cười chết mất thôi. Triệu mổ lợn bị phun đầy một mặt, mặt xanh lè như của cá tím luôn kìa. Đúng là ác giả ác báo mà. Lưu đầu to lần này bị mất mặt lớn như vậy, chắc là nửa tháng tới không dám vác mặt ra đường đâu. Chỗ thịt heo rừng này, muốn ăn thế nào thì ăn thế nấy. Ăn cho đã. Ôi chị ơi, vậy bây giờ chúng mình có phải là có thể đem hai cái móng giò lớn kia đi hầm? Không à, em muốn ông gặm cho mỡ chảy đầy mồm luôn ấy. Nghĩ thôi đã thấy sướng rồi. Ăn, chỉ biết có ăn thôi. Đi vào nhà hết cho mẹ. Hai chị em ngẩn người, nhìn cái mặt đen như nhọ nồi của mẹ, vội vàng ngoan ngoãn đi vào trong nhà. Hai đứa nghe cho kỹ đây, chúng ta bây giờ sẽ đến trụ sở đội để nộp con heo này. Câu nói vừa thốt ra như sét đánh ngang tai. Con không nộp, đó là do chị em còn vất vả mới nhặt được mà. Tại sao phải nộp cho trụ sở đội chứ? Con muốn ăn thịt kho tàu cơ. Nói rồi Mạnh Nha ngồi bệt xuống đất khóc thút thít. Mẹ ơi, có phải mẹ hồ đồ rồi không? Lưu đầu to đã thành ra như thế rồi. Triệu đồ hổ cũng chạy rồi, không ai đến gây rắc rối cho nhà mình nữa. Thịt này mình giữ lại ăn không được sao mẹ? Ước muối lại là đủ cho nhà mình ăn cả năm luôn đó. Con tưởng mẹ không tiếc chắc. Vốn dĩ mẹ đã tính toán hết cả rồi. Hả? Mẹ tính cái gì cơ? Đồ trên núi này là của tập thể, nếu không ai phát hiện thì còn đỡ. Đằng này lại bị cái tên lưu đầu to dở hơi đó nhìn thấy rồi. Cho nên mẹ mới làm cho hắn sáng nay Tào Tháo đuổi không nhấc người nổi, để không có thời gian mà rình rập nhà mình. Sau đó sẽ gọi chú Lại Từ qua đây, mang thịt heo ra chợ đen bán, đổi lấy tiền mặt và tem phiếu. Thần không biết, quỷ không hay. Chú Lại Từ đến lấy thì cũng bị người khác thấy thôi mà mẹ. Mấy hôm trước hai đứa bắt khỉ, chú Lại Từ ngày nào cũng vác bao tải chạy lên huyện. Nếu giờ đổi thành thịt heo rừng thì cũng chẳng ai nghi ngờ gì đâu. Thế chẳng phải tốt sao? Tại sao lại phải nộp à? Đúng đó mẹ ơi. Giờ chúng ta gọi chú Lại Từ đến cũng được mà. Chẳng phải tại cái thằng Triệu đồ hổ trời đánh kia đến quậy một trận làm hỏng hết việc sao? Đợi đến chiều khi Lưu đầu to tỉnh táo lại, hắn chắc chắn sẽ lên trụ sở đội báo cáo láo, nói nhà mình tư hữu tài sản tập thể. Lúc đó thì xong đời. Nếu người của công xã mang theo hồng, tù trương tìm đến tận cửa, thì đó là hành xáo đào góc tường xã hội chủ nghĩa đây, hiểu không? Hai chị em đều sợ đến mức run rẩy. Mẹ ơi, vậy thật sự không còn cách nào khác sao? Mẹ Giang nhìn vẻ mặt ấm ức của hai cô con gái, trong lòng bà cũng chẳng dễ chịu gì. Bà thở dài, chủ động giao nộp là lập công. Ban đội trưởng kiểu gì cũng phải tính công cho chúng ta. Con có thể để lại cho mình ít lòng lợn với thịt thú nữa. Được rồi, đừng khóc nữa, mau tay chân lên đi. Muộn chút là đến lông lợn cũng chẳng còn đâu. Chị ơi, món thịt kho tàu của em bay mất rồi. Biết thế tối qua em đã ăn thêm mấy miếng rồi. Thiết trụ trong lòng cũng chẳng vui vẻ gì, nhưng cô bé vẫn an ủi em, dùng đống thịt đó đổi lấy việc bố không bị bêu giếng ngoài phố. Đáng mà, và lại chẳng phải mẹ đã nói rồi sao? Vẫn còn giữ lại được bộ lòng lợn cho mình. Lòng già muối xào dưa chua, còn có đuôi lợn muối, nhai còn đã hơn cả thịt kho tàu đấy. Mạnh Nha nghe xong thì mắt sáng rực, đôi chân ngắn tũn lập tức chạy lạch bạch. Thật không chị? Thật sự nhai đã hơn cả thịt kho tàu sao? Tất nhiên rồi, chị có bao giờ lừa em đâu.
Cái đuôi lợn đó càng nhai càng thơm đấy. Ai cha chà chà, vậy chị ơi chúng ta mau ra ngoài thôi. Muộn là đến đuôi lợn cũng chẳng còn đâu. Ngoài sân, bố họ Giang vừa về đang xử lý con lợn rừng. Mẹ Giang và thiết trụ đang bận rộn xếp thịt. Đại Hoàng đang gặm một miếng thịt lợn rừng rất ngon lành. Chỉ có Mạnh Nha là hậm hực đứng nhìn. Đến Đại Hoàng còn có thịt ăn, mà em còn chưa được miếng nào đây. Hừ. Sao vậy Mạnh Nha? Thế này đã giận rồi à? Đại Hoàng là ăn thịt sống đấy. Em cũng muốn gặm một miếng thịt sống hả? Mạnh Nha càng nghĩ càng tức. Nhặt viên đá dưới đất ném qua đó. Ai cha. Mạnh Nha, cái đồ nhóc con vô tâm này. Viên đá từ từ lan đến chân thiết trụ. Thiết trụ đá nó ra chỗ khác. Bỗng nhiên khựng lại. Mạnh Nha, viên đá này hình như có gì đó không ổn.